Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Thêm một món ngon cho gia đình nấu nhanh gọn lẹ cấp tốc, đó là nuôi thịt bằm. Cô bác, anh chị em và các bạn, mình thấy món này ngon không nè? Nuôi thịt bằm thơm ngon, dễ nấu, dễ ăn cho người già, em bé, người lớn. Nguyên liệu ở đây mình khuyên có củ cải trắng khoảng 350g, cùng với lại 100g củ hành tây luôn. Anh chị em và các bạn cho cái hành phi, nó sẽ thơm và ngọt nước lắm luôn á. Để nấu cho ngọt nước hơn và thơm hơn, có mùi hải sản thì mình có thể cho tôm khô hoặc là mực khô cũng được, nhưng mà ở đây không phải lúc nào cũng có đó anh chị em và các bạn biết không, ở nước ngoài hiếm có cái này lắm, thành thử ra mình sẽ không cho cái đó. Chị em nào có cái vỏ tôm hay là cái đầu tôm nè, mình nấu cũng được, mình xào lên cho nó ra cái màu đẹp, thiệt đẹp luôn, và nó ngọt nước luôn và có mùi hải sản. Không có thì khỏi cho. Rồi tỏi để mình làm tỏi phi, ớt với lại chanh để ăn kèm, ngò với hành để nêm, và thịt thì có xương lại càng tốt. Hôm nay mình khuyên mua cái thịt này gọi là thịt cổ, nó có cái miếng xương dính kèm vô nè. Và nuôi thì có thể tự làm hoặc là mình mua nuôi, do là lúc này chiến tranh Ukraine thành thử ra không có bột mì luôn đó anh chị em và các bạn ơi, thành thử mình khuyên mua cái nuôi này. Chị em nào có thích ăn rau ăn kèm á, thì mình sẽ ăn với lại cải thìa hoặc là cải thảo, hoặc là ăn với lại cải làng hay là cải ngọt cũng ngon lắm luôn. Cải rửa sạch, sau đó mình cắt nhỏ nhỏ ra như vậy. Mình khuyên đã rửa từ đêm qua rồi, sáng dậy cho nó nhanh đó. Rồi hành thì mình cũng phi sẵn thiệt nhiều luôn, mình để dành trong tủ lạnh hoặc là trong tủ đông để bất cứ khi nào có ăn cái gì là mình có liền. Cái video mình khuyên cũng có chia sẻ luôn, anh chị em và các bạn coi lại nha. Việc đầu tiên đó là mình sẽ nấu 4 lít nước cho 8 tô, mỗi tô là khoảng nửa lít. Đậy nắp cho nhanh sôi. Củ cải thì mình cắt 1 cm và nướng bằng lò nướng, bếp than hoặc là nồi chiên không dầu đều được. Mình khuyên thường hay nướng nồi chiên không dầu. Chung với lại cái củ hành cắt đôi. 10 phút 200 độ C, tức là 392 độ F. Mình lấy một thau nước khoảng 1,5 lít, cho 1 muỗng canh muối. Nước này khoảng 60 cho đến 70 độ C. Thịt mình lấy cái xương ra, lọc cái thịt để riêng, ngâm xương vào đây. Nếu mà mua được xương riêng thì anh chị em và các bạn cũng có thể nấu luôn. Mình để ở đây trong vòng khoảng 5-7 phút cho nó ra cái máu đỏ, nó khử mùi tanh. Thịt này thì cắt nhỏ nhỏ ra, sau đó cho vào máy xay. Anh chị em và các bạn nên mua cái thịt có mỡ có nạc á, mình nấu lên nó không có bị khô. Cắt nhỏ nhỏ cho cái máy mình nó nhẹ, lâu hơn. Mình sẽ xay thịt này chung với lại 2 cái gốc hành trắng. Nếu không có máy xay thì anh chị em và các bạn cũng có thể bằm, khuyên xay cho nó nhanh nè. Và cân luôn cho chị em chưa quen nêm gia vị, mình nêm cho dễ, khoảng gần 500g thịt. Đây là muối 1/2 muỗng cà phê, đường 1 muỗng cà phê, nước mắm ngon 2 muỗng cà phê, bột nêm gà 1 muỗng cà phê, chút xíu tiêu. Dầu ăn thì cho khoảng 2 muỗng cà phê. Mình cho dầu vô như vậy là để chút nữa khi mình xay thịt nó không có bị dính, với lại nó không có bị khô khi nấu. Và mình sẽ xay, đừng nhuyễn quá. Như vậy là được nè anh chị em và các bạn, nó giống như là thịt bằm á. Và mình cho thêm vô đây 1 muỗng canh hành phi, hoặc là dầu hành tỏi phi cũng được nữa. Sau đó mình đánh lên, như vậy nó mới thơm.
Sau 5 phút mình rửa lại cho thiệt sạch luôn. Khi nhìn thấy nước trong đây sôi, bí quyết để cho nước dùng thơm đó là mình cho cái gốc ngò rí 4-5 cái đều được. Cho hết hành với lại củ cải trắng vừa nướng vào luôn. Chờ cho nước sôi bùng lên, lúc này mình mới cho xương vô, như vậy thì cái nước nó mới trong. Trong nước này mình sẽ nêm đường phèn hoặc đường cát cũng được, nhưng mà đường phèn nó sẽ ngọt thanh hơn, khoảng 25g. Tương tự là 25g muối, đó là cũng 1 muỗng canh. Sau khi nổi bọt lên rồi, mình vớt hết cái bọt đi để cho nước dùng trong. Càng vớt kỹ bao nhiêu thì nước súp nó sẽ trong bấy nhiêu. Mình khuyên thích vớt bọt bằng cái vá hơn, bởi vì nó sạch hơn. Sau khi mình vớt sạch bọt rồi, lúc này mình cho vô đây một cái vá nước lạnh khoảng 100ml để cho bọt nó đẩy lên hết. Nó sôi bùng, nó đẩy bọt lên lần nữa thì mình vớt lần nữa là sạch luôn. Đây là bí quyết để giúp cho nước dùng trong. Rồi mình mới cho vào đây khoảng 1 nắm tay hành phi. Hạ lửa nhỏ xuống, bếp chín số mình để số 2 và nấu cho đến khi xương mềm, thường là khoảng 30 phút. Tỏi thì mình xay bao nhiêu cũng được để làm tỏi phi. Và đừng xay nhuyễn quá hoặc là bằm, anh chị em và các bạn cũng đừng có bằm quá nhuyễn, như vậy thì tỏi nó mới giòn. Mình nhấp thả vài cái là xong. Mình cho nhiều để mà làm dầu tỏi. Và khi dầu bắt đầu hơi ấm, mình cho tỏi vô. Nhớ đừng chờ dầu nóng là tỏi nó sẽ bị đắng. Rồi chuẩn bị một cái rây. Chỉ cần mình đảo cái nhẹ tay, tỏi hơi bắt đầu vàng, lúc đó anh chị em và các bạn sẽ đổ ra rây. Để tỏi giòn thì khi nào mình nhìn thấy nó không có còn sôi nữa đó, như vậy là được nè, nhìn nó không có tí bọt nữa đó, thì lúc đó mình lập tức đổ qua rây thì tỏi sẽ giòn lâu. Can nó ra, nếu mà ở nơi xứ nóng thì mình bật cái quạt cho nó nguội liền. Sau khi phi tỏi xong thì mình mới lấy dầu tỏi, lúc này cũng hơi nguội rồi, khoảng 2 muỗng canh, 20ml. Mình cho hết thịt vào đây. Anh chị em và các bạn xào cho chín nha. Nếu mà thấy khô thì cho một chút nước dùng, đảo cho chín và tơi rời, như vậy là được rồi. Và chờ cho dầu thiệt nguội luôn. Lúc đó anh chị em và các bạn cho cái tỏi phi này vô, thì cái dầu tỏi phi này nó sẽ giòn, thiệt giòn luôn. Anh chị em và các bạn sắp xếp công việc làm giống như Trang như Vành khuyên thì sẽ nhanh lắm luôn á. Cái nào cần làm trước làm sau thì mình làm như vậy thì nó sẽ tiện. Cái đầu hành này mình cắt ra chừa để chút xíu nữa mình cho vào trong cái nồi nước cho nó ngọt. Này mình cắt khúc. Cái ngò bên Việt Nam nó là ngò rí, nó thơm lắm. Còn cái ngò này cái lá nó lớn quá, không phải là ngò rí. Mình cắt thật nhuyễn chung với lại ớt rồi chanh nữa. Cà rốt thì mình tỉa hoa cho đẹp, hoặc là cắt lát luôn cũng được luôn. Cà rốt mình cho 2 hoặc là 300g và mình cắt này khoảng 4mm. Do ở nhà con mình nó thích ăn cà rốt, mình thử mình khuyên cho nhiều. Sau khi mình nấu đủ 30 phút, anh chị em và các bạn vớt hết những cái này ra. Thích ăn củ cải trắng thì mình chừa lại, cũng như xương là mình cũng chừa lại luôn. Lúc này mình cho cà rốt, và cà rốt cũng nhanh chín lắm. Mình cho một nồi nước lên bếp để nấu sôi và trụng nuôi. Trong nồi là 3 lít, mình cho 2 muỗng cà phê muối.
Thời gian trộn nuôi tùy theo trên gói bao bì người ta có ghi. Cái này là 8-9 phút nè, kể từ lúc nước sôi. Mình trộn khoảng 400g. Quậy lên xong mình cứ chờ ở đây. Rồi mình sẽ nêm luôn 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Nhà anh chị em và các bạn nào có ăn bột ngọt thì mình cho một chút xí. Không ăn thì khỏi cho, nhưng mà không cho thì nó lạc nhách rồi, nó không có ngon chút nào hết trơn. Thường nước súp luôn luôn lúc nào nấu cũng phải cho một xíu bột ngọt, hoặc mình nấu thiệt nhiều xương heo. Rồi cho hành. Cái gốc này mình chỉ cho khi nào mình múc ra đó. Sau đó mình thử lại coi có vừa khẩu vị gia đình không. Bây giờ mình múc ra tô, nấu trong nồi khoảng 400ml nước. Mình cho 1/3 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh dầu tỏi. Mình trộn nuôi. Tùy theo ăn nhiều hay ít thì anh chị em và các bạn sẽ trộn cho nóng nha. Vảy ráo mình cho ra tô. Múc nước và cho cà rốt với lại hành lên. Nếu thích thì củ cải trắng nữa. Chút hành ngò. Nước súp mình cho xung quanh cái tô để cho nó nóng. Ngon quá chừng cô bác anh chị em và các bạn ơi, nấu cấp tốc. Nuôi thịt bằm, một chút xíu tỏi phi, hành phi nữa. Và mình khuyên mến chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng gia đình có một nồi nuôi thịt bằm thiệt ngon. Và bây giờ xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Đừng quên ủng hộ Bình Khuyên bằng cách đăng ký kênh và vào xem video sớm nhất. Cho tiêu. Món ăn sáng nấu nhanh gọn lẹ cấp tốc. Chúc nhà nhà cùng ăn ngon.